AK, hãy nhớ rằng với vai trò xạ thủ, nhiệm vụ quan trọng nhất của chúng ta là nhắm vào mục tiêu thật chính xác. Bộ phim Người giữ hòa bình, tập 41. Hả? Toàn bộ hòn đảo ở phía đông đã biến mất rồi. Em, tất cả thoát khỏi đó an toàn chưa? Chúng tôi đã cứu được vua và nữ hoàng Misam. Nhưng ngay trước khi kịp chạy thoát, Nick đã cố gắng cứu chúng tôi thoát khỏi Animicus và hy sinh bản thân của mình. Anh ấy đã ngã vào hố đen cùng với Animicus thưa ngài. Hả? Tướng quân, chúng ta không thể bỏ mặc chú Nick được. Chúng ta phải quay lại đó giải cứu chú ấy ngay. Mà đi, toàn bộ hòn đảo đã biến mất và hiện tại biển đang động rất mạnh. Cháu phải rút lui và trở về căn cứ ngay. Cháu không muốn như vậy. Mà đi, ta hứa sẽ ngay lập tức lập các nhóm tìm kiếm và giải cứu. Ta hứa sẽ bằng mọi cách để đưa Nick trở về đây. Nếu cháu muốn giúp chú ấy, cháu phải nên đảm bảo vua và hoàng hậu Misam thoát khỏi đó an toàn. Mà đi, cháu hiểu ta nói chứ? Dạ cháu hiểu. Xin tướng quân đừng quá lo lắng. Tôi sẽ đưa mọi người về căn cứ an toàn. Tốt. Hả? Hả? Có vấn đề gì không Golden? Hả? Giáo sư Chin biến mất rồi. Tôi không biết ông ấy đã đi đâu. Hả? Tôi nhận được một cuộc gọi từ phòng điều khiển. Họ nói hệ thống giám sát của căn cứ đã bị ngắt. Tôi đi kiểm tra và thấy nguyên nhân là do sự can thiệp của nguồn năng lượng nào đó. Tôi trở lại để báo cáo với giáo sư và thấy phòng thí nghiệm như thế này. Tôi đã tìm kiếm toàn căn cứ nhưng vẫn không thấy ông ấy đâu.
Hả? Tôi biết cái còi đó. Giáo sư Jin luôn mang nó bên mình. Giáo sư bị bắt cóc rồi. Tướng quân Yuan làm sao ngài biết vậy? Ông ấy đã cố tình bỏ lại chiếc còi. Đó là dấu hiệu khi chúng tôi còn là những chiến binh. Đó là cách ông ấy nói rằng đã gặp được kẻ thù. Vậy chúng ta đang làm gì đây? Làm thế nào để đưa giáo sư trở về thưa tướng quân? Gordon, nếu anh muốn cứu giáo sư, anh phải thật bình tĩnh. Khi nhóm gìn giữ hòa bình thế giới quay trở về, và chúng ta sẽ tổ chức một cuộc họp khẩn cấp. Ngay bây giờ anh có thể đi kiểm tra xem toàn bộ hệ thống giám sát có thực sự bị tắt hay không. Có cách nào khác để chúng ta xác định kẻ thù hay không? Dạ, tôi phải đi kiểm tra ngay đây. Phải, tôi phải làm ngay đây. Trong tất cả máy ghi hình ở căn cứ, chỉ có cái này chụp được hình ảnh giáo sư bị kẻ thù bắt đi. Những cái khác thì đều bị ngắt hết rồi. Đó là hệ thống giám sát dự phòng của chúng ta. Nó chụp được bức ảnh này ngay khi hệ thống bắt đầu khởi động lại. Kẻ thù chắc chắn đã phá hỏng hệ thống giám sát của chúng ta để lẻn vào trong. Hắn có vẻ là người rất cao tay. Mục tiêu của kẻ thù chính là giáo sư Jin. Chúng không hề vô tình bắt giáo sư. Nhưng tại sao quân giáp đen lại muốn ông ấy chứ? Chỉ có thể vì một nguyên nhân mà thôi. Hả? Hả? Là gì vậy tướng quân? Ta tin rằng nguyên nhân chính là từ các Emobot. Có lẽ chúng đã phát hiện ra giáo sư Jin đã thiết kế và tự mình làm ra những chiếc Emobot. Chúng muốn ông ấy nói ra những điểm yếu của Emobot và những bí mật khác nữa. Chúng ta đã đánh bại chúng. Vì vậy chúng muốn tìm ra điểm yếu của các Emobot. Chúng sẽ làm gì giáo sư Jin? Không biết được. Nhưng nếu ông ấy chống cự, chúng sẽ không nương tay đâu. Giáo sư Jin từng là một chiến binh rất xuất sắc. Tôi dám chắc ông ấy sẽ ổn và sẽ biết cách đối phó với bất kỳ tình huống nào một cách đúng đắn nhất. Alo. Dân. Đúng rồi, cảm ơn. Các nhóm giải cứu báo cáo rằng họ không thể tìm thấy Nick. Hả? Trước tiên chúng ta cần phải khởi động lại hệ thống giám sát. Sau đó chúng ta cần huy động mọi nguồn lực để tìm Nick và nghĩ ra cách để cứu cậu ta. SA, SK, chúng tôi giao hệ thống cho hai người lo liệu. Rõ thưa đội trưởng. Tôi sẽ đi gặp vua và hoàng hậu. Chúng ta nên cho họ biết về chuyện của Nick. Được rồi, tôi cần báo lại với cấp trên về vụ bắt cóc của giáo sư Jin ngay bây giờ. Và chúng ta cần phải nói cho Madi biết về chuyện này. TL, BT, hai người lo việc này nha. Hãy cố gắng khuyên nhủ cậu bé. Rõ thưa ngài. Có vẻ như không thể sửa được. Chúng ta cần thay toàn bộ thiết bị mới. Có một vài dấu vết không rõ nguồn gốc. Hả? Dấu vết? Để tôi xem thử. Lỗ hổng này không phải được gây ra từ bên trong. Nó do tác động từ bên ngoài. Tôi nghĩ nó được tạo ra bởi một vũ khí thân dài, như một khẩu súng trường bắn tỉa. Nhưng nếu không có thêm thông tin gì thì tôi không thể nào xác định chính xác. Tôi dám chắc đó chính là loại vũ khí mà kẻ bắt cóc giáo sư Jin đã sử dụng đó. SK, anh đang nghĩ gì vậy? Kẻ thù đã phải bắn từ một cự ly xa, phá hủy hệ thống và sau đó lẻn vào trong căn cứ. Cự ly xa? Đó chính là lĩnh vực của anh rồi. Kẻ thù cũng là một tay bắn tỉa chứ. Anh có thể tìm vị trí hắn nổ súng không?
Từ góc độ của phát súng và những gì tôi nhìn thấy, tôi nghĩ chắc là hắn đã nhắm bắn từ ngọn núi đằng kia. Hả? Vậy thì xa quá, ngay cả anh cũng khó mà bắn phát súng đó. Dù không muốn thừa nhận nhưng tôi cũng không thể phủ nhận điều này. Không chỉ là do vũ khí của hắn, thậm chí có thể hắn là một xạ thủ còn giỏi hơn tôi. Nếu anh đã nói vậy, tôi thậm chí không muốn nghĩ tới kẻ thù mà chúng ta đang đối mặt mạnh cỡ nào nữa. Chúng ta nên sửa lại hệ thống giám sát, sau đó báo cáo lại với tướng quân UN. Được rồi. Mà đi, các nhóm giải cứu đã rất cố gắng. Không thể nào, làm sao họ có thể không tìm được chú Nick và cả giáo sư Jin cũng biến mất luôn rồi. Mà đi, cháu đừng như vậy mà. Nick đã hành động thật cao thượng và hy sinh vì mọi người. Chúng ta sẽ nhớ mãi điều đó. Phải đó mà đi, em biết những người mà Nick quan tâm nhất là vua và hoàng hậu Mizam có phải không? Vậy thì bây giờ em có thể chăm sóc cho họ giúp Nick được chứ? Ta chưa thua đâu. Ta sẽ đưa ngươi đi cùng với ta. Ta sẽ không để ngươi làm hại vua và nữ hoàng đâu. Vua và hoàng hậu của ta, nếu có thể cứu hai người, cho dù phải hy sinh cũng đáng. Không, chú Nick. Thôi nào mà đi, cháu phải thật mạnh mẽ. Nếu không sao cháu có thể giúp Nick hoàn thành nhiệm vụ của mình được chứ? Cảm ơn chú BT, cảm ơn chú TL. Cháu biết phải làm gì rồi. Hả? Mà đi. Hả? Thưa bệ hạ, họ đã tìm kiếm ở các vùng biển trong khu vực nhưng không thể tìm ra Nick. Tôi rất lấy làm tiếc. Em, anh biết tên Nick trong ngôn ngữ của chúng tôi nghĩa là gì không? Bất diệt. Nick là một vị tư lệnh tuyệt vời không bao giờ mất đi. Linh hồn của anh ấy luôn luôn sống mãi. Điều tôi lo ngại nhất bây giờ là số phận của trái đất. Bởi quân giáp đen không bao giờ rời bỏ mục tiêu. Tôi không muốn trái đất phải chịu chung hoàn cảnh như hành tinh Mizam thân yêu. Xin ngài đừng lo, trái đất đã có chúng tôi bảo vệ. Và chúng tôi còn có các Emobot nữa. Ngài phải có niềm tin ở chúng tôi chứ. Tất nhiên rồi, tôi có niềm tin mãnh liệt vào tất cả các bạn. Con trai ta, Hả? con trai của ta. Nữ hoàng tỉnh rồi. Hoàng hậu của ta. Qua đây Nick. Hoàng hậu, hoàng hậu. Đức vua, chúng ta đã lên thiên đàng rồi sao? Chưa đâu, nhóm gìn giữ hòa bình thế giới đã cứu chúng ta đang ở trái đất. Không, nhưng em vừa nhìn thấy hoàng tử. Thằng bé đã ở bên em suốt. Hả? Hoàng tử đâu rồi? Tại sao thằng bé không có ở đây? Nàng đừng làm vậy mà. Hả? Ta xin nàng, hãy nghỉ ngơi đi. Cơ thể của hoàng hậu bây giờ rất yếu, cần phải được nghỉ ngơi ngay lập tức. Hoàng tử chỉ mới ở bên cạnh ta. Ta phải đi tìm thằng bé. Hoàng hậu, xin người đừng làm vậy. Đúng vậy, nàng phải nghe lời của bác sĩ được không? Ta muốn tìm con trai ta. Ta phải tìm cho được hoàng tử. Thưa bệ hạ, ngài cần phải khuyên giải hoàng hậu. Nếu quá xúc động sẽ làm ảnh hưởng tới quá trình hồi phục. Ta biết rồi. Bác sĩ, chúng ta ra ngoài và nói chuyện một chút. Tình hình bây giờ của nữ hoàng có vẻ khá là nghiêm trọng. Cơ thể của nữ hoàng rất yếu và tâm trí cũng kiệt quệ. Nữ hoàng sẽ rất bối rối trong khoảng thời gian và sẽ không biết đâu là thật đâu là giả. Hả? Vậy bây giờ hoàng tử đang ở đâu? Theo những gì mà Nick nói thì cậu bé vẫn đang mất tích. Căn bệnh về thể trạng có thể chữa bằng thuốc, nhưng vấn đề nghiêm trọng nhất của hoàng hậu chính là cảm xúc. Mưu cầu sự sống của hoàng hậu rất mong manh. Chúng ta cần tìm cách làm hoàng hậu vui lên. Nhưng chúng ta không có hoàng tử. Vậy chúng ta phải làm sao đây? Để cháu thử đi. Cháu muốn giúp chú Nick chăm sóc vua và hoàng hậu. Là hoàng tử. Con trai ta. Con trai ta. Hả?
Con trai ta, con trai ta. Thưa hoàng hậu. Hả? Con trai ta, con đang ở đâu vậy? Hoàng hậu Mizam nghĩ Madi chính là hoàng tử à? Cuối cùng ta cũng đã tìm được con rồi. Ta rất nhớ con. Hoàng hậu của ta, đó không phải là... Ta nhớ con rất nhiều, con trai của ta. Đây là hoàng hậu Mizam, còn đây là hoàng tử. Sau khi hoàng tử bị mất tích, vua và hoàng hậu rất đau buồn. Nhưng trong thâm tâm ta tin rằng hoàng tử vẫn còn sống, và ta đã hứa với vua và hoàng hậu sẽ tìm ra hoàng tử bằng mọi giá. Xin nàng đừng như vậy. Đó không phải là... Hả? Và con cũng nhớ nữ hoàng rất nhiều. Con nhớ mẫu hậu. Hả? Con trai của ta, con trai của ta. Thưa hoàng tử, hoàng hậu bây giờ rất yếu. Tại sao ngài không dìu mẫu hậu vào giường nghỉ ngơi? Mẫu hậu à, giờ mẫu hậu nghỉ ngơi thật nhiều đi nha. Con trai, Mẫu hậu phải sớm khỏe lên nha. được, con hãy hứa với ta là con sẽ không đi đâu nữa nha. Con hứa sẽ không rời xa mẫu hậu nữa đâu. Tốt rồi, tốt rồi. Thưa bệ hạ, vết thương của hoàng hậu có nghiêm trọng hay không? Bác sĩ nói nếu tiếp tục điều trị, cơ thể bà ấy sẽ dần dần hồi phục. Chúng tôi rất xin lỗi vì sự việc bất tiện này. Tất cả là nhờ Madi mà hoàng hậu đã bình tĩnh và chịu để cho bác sĩ điều trị. Cảm ơn cháu Madi. Em và cả đội đã kể cho tôi nghe về chuyện này. Cháu làm rất tốt, Madi. Không cần cảm ơn cháu đâu. Cháu chỉ muốn hết mình giúp chú Nick trong khả năng của cháu. Đây quả là một điều phiền phức lớn cho cháu. Tất nhiên là không. Thật ra khi hoàng hậu ôm cháu, cháu cảm nhận được rất nhiều tình yêu từ bà. Giống như là khi mẹ ôm cháu vậy đó. Cháu chưa gặp mẹ cũng lâu rồi. Cháu nhớ mẹ lắm. Hoàng hậu khiến cháu cảm giác như lại được gặp mẹ vậy. Cho nên cháu rất vui được đóng giả làm hoàng tử đó. Cháu có một trái tim thật nhân hậu Madi. Nhưng cháu là chính bản thân cháu. Cháu sẽ không bao giờ thật sự là hoàng tử. Sớm hay muộn sự thật cũng sẽ được phơi bày. Điều quan trọng nhất bây giờ là giúp cho nữ hoàng bình phục nhanh chóng. Madi sẽ tạm thời đóng vai hoàng tử. Dạ, tướng quân Yuen, cháu muốn trở lại và xem hoàng hậu sao rồi. E rằng nếu bà tỉnh dậy mà không thấy cháu sẽ lại buồn nữa cho mà coi. Ta không biết làm gì để có thể cảm ơn cháu Madi. Dạ không có gì. Tất cả là lỗi của Tyrannus. Hắn đã phá vỡ biết bao nhiêu gia đình trên vũ trụ này. Hắn là kẻ thù của cả vũ trụ. Phải rồi. Em đã giải thích tình hình của anh với tôi. Anh đã tìm được giáo sư Jin chưa? Vẫn chưa. Kẻ thù vẫn bặt vô âm tính, và chúng tôi không biết làm sao để cho chúng lộ diện đây. Bệ hạ, ngài đã quá quen Tyrannus. Ngài nghĩ tại sao hắn lại bắt cóc giáo sư Jin vậy? Ta tin là Tyrannus. Không ngờ các anh lại phản kháng mạnh mẽ như vậy. Hắn là người thiếu kiên nhẫn. Hắn không nghĩ lại mất nhiều thời gian để xâm lăng trái đất đến vậy. Thêm nữa, hắn đã mất vài chỉ huy nên không đời nào hắn dừng lại. Giáo sư Jin đã làm ra các Armorbot. Tôi nghĩ hắn muốn hiểu rõ về các bộ đồ đó. Đó cũng là những gì mà chúng tôi đang nghĩ. Giáo sư Jin sẽ không dễ gì đầu hàng như vậy đâu. Điều tôi lo ngại nhất là không biết Tyrannus sẽ dám làm những gì để có được những thứ hắn muốn đâu. Tyrannus là một tên bạo chúa. Hắn sẽ không nhân nhượng với bất kỳ ai chống đối mình. Giáo sư Jin, nếu ông quyết định làm gì với chúng tôi và cung cấp thông tin về các Armorbot,
Tôi sẽ giảm nỗi đau đớn mà ông phải đối mặt. Ông đồng ý chứ? Điều kiện khá nhẹ nhàng. Ngươi không thể đánh bại nhóm gìn giữ hòa bình thế giới nên giờ muốn tìm điểm yếu của các Amobot sao? Đồ đáng thương. Nghe nè, ta sẽ không tiết lộ gì đâu. Hãy cứ làm điều ngươi muốn. Ta sẽ không bao giờ nói ra. Đáng tiếc, quá đáng tiếc. Ta đã cho ngươi cơ hội sống nhưng ngươi lại chọn điều ngược lại. Nếu ngươi không chịu nói, ta sẽ có cách để chúng tuôn ra từ ngươi. Hả? Cho dù ngươi cứng đầu tới đâu, ta cũng có cách đạt được điều mà ta mong muốn. Thôi đã, ngươi cần kiên nhẫn. Đừng sợ, đừng làm vậy. Bình tĩnh nào. Cho dù ngươi có dùng phương pháp hèn hạ thế nào, ta cũng không bao giờ đầu hàng đâu. Vì thế hãy tiêu diệt ta luôn đi. Ngươi thật khó chịu và cứng đầu. Để xem ngươi chịu đựng được bao lâu đây. Không. Mau, tăng năng lượng lên. Dân theo chỉ huy. Ngươi sẽ trở nên yếu dần. Và khi tâm trí ngươi hoảng loạn, ta sẽ có thể nhìn được trí nhớ của ngươi. Sau khi ta biết hết bí mật, những bộ đồ đó sẽ chẳng hơn gì một đống phế thải cả. Trái đất, ta không tin là không có được đột. Ta tin đây sẽ là một cuộc chiến với những xạ thủ. Dữ liệu ta lấy được từ các Amobot trong không đã nâng cấp sẽ được sử dụng củng cố và nâng cấp hệ thống. Ôi không, ta đã làm lộ những bí mật của các Amobot sao?